Hôm nay mình sẽ đi thăm khu vực sinh sống của cộng đồng người Hoa ở Sài Gòn, khu chợ lớn. Chợ lớn là tên gọi chung của cả một khu vực rộng lớn tập trung cộng đồng người Hoa, chủ yếu ở quận 5, quận 6, quận 10 và quận 11, chứ không chỉ riêng một ngôi chợ nào. Trong đó thì quận 5 chiếm đa số 40% người Hoa sinh sống ở đây. Các quận này thì đều nằm giáp cạnh nhau. Ngoài các con hẻm cổ nổi tiếng, mình sẽ dẫn các bạn đến với các ngôi chợ và hội quán của người Hoa. Cô đến đây từ năm cô bao tuổi ạ? Dạ, không nhớ. Nhà của người Hoa thì rất dễ nhận biết vì trước nhà thường có câu chữ dán trên nền giấy đỏ ở khung cửa ra vào. Ngay sát nền đất hoặc sát bậc cửa ra vào thì thường đặt một bát hương nhỏ thờ thiên quan thổ địa, quan thần đất đai để cầu an và tài lộc cho gia chủ. Giờ thì mình đi vào con hẻm này, bên trong này thì chỉ có nhà của người Hoa ở thôi. Dân tộc Hoa thì chiếm 0,8% trong tổng số dân Việt Nam, tương đương với khoảng 750.000 người. Trong đó thì hơn một nửa sống ở thành phố Hồ Chí Minh. Dân tộc Hoa thì đứng thứ 9 trong tổng số các dân tộc Việt Nam về quy mô dân số. Người Hoa ở đây thì Quảng Đông chiếm đa số với 50%, người Triều Châu thì 30%, 20% còn lại thì từ Phúc Kiến hay là Hải Nam. Thế hệ người Hoa đầu tiên di dân vào miền Nam Việt Nam là những người Hán theo phong trào phản Thanh phục Minh, tức là những người theo nhà Minh không thuần phục nhà Thanh. Kể từ ngày nhà Minh diệt vong, càng ngày càng có nhiều người Hoa di chuyển đến đây sinh sống. Những ngôi nhà của người Hoa ở đây phần lớn đã được cải tiến theo với lối sống hiện đại, với bê tông, cửa sắt hay là mái tôn. Còn nhà cổ của người Hoa gốc thì thường được dựng bằng gỗ. Vách gỗ thì thường được chạm bởi những hoa văn tinh xảo. Còn chung cư cổ của người Hoa thì sẽ gợi nhớ đến hình ảnh của những phim Hồng Kông xưa. Các căn hộ thì đều được sơn màu sắc bắt mắt. Ở đây có nhà thờ Hồi giáo ở đây ạ. Người Hoa Phật giáo. Bắt cái chùa. Chùa. 2, 3 bạn. Có 3 cái chùa ở đấy. Đấy là hội quán đấy của người Hoa đúng không? Cháu cảm ơn ạ. Phố Sủi Cảo Hà Tôn Quyền tuy chỉ là một con đường dài 700m nhưng là một địa điểm không thể thiếu khi nhắc đến ẩm thực người Hoa tại Sài Gòn. Sủi cảo là một trong những món ăn truyền thống mang đậm nét văn hóa ẩm thực Trung Hoa. Vào mỗi dịp Tết, các gia đình Trung Hoa thường tụ họp để cùng nhau làm và thưởng thức sủi cảo. Đây không chỉ là một hoạt động mang tính ẩm thực mà còn là sợi dây kết nối các thế hệ trong gia đình, thể hiện tinh thần đoàn viên. Quán sủi cảo Ngọc Ý thì được cho là mở đầu tiên và ngon nhất ở đây. Con phố này thì thường nhộn nhịp vào ban đêm hơn ban ngày và còn có khá nhiều du khách nước ngoài. Buổi sáng ở đây có nhiều quán chưa mở cửa, mọi người ngồi quây quần ở cửa ra vào nói chuyện. Mấy chú này nói tiếng Quảng Đông không hiểu gì. Đi thẳng ra kia là chợ Phùng Hưng kìa. Mình xem review trên mạng thì sủi cảo nước nên ăn quán Thiên Thiên, còn sủi cảo khô thì ăn quán 162. Mình ăn sủi cảo Tứ Xuyên nên ăn Cường Ký Mì Ra. Gọi một phần sủi cảo ở đây sẽ được tặng 2 cục xí quách, chính là 2 cục xương cùng với nước canh. Sủi cảo Tứ Xuyên khá đậm vị,
Giảm bớt cay đi rồi mà đối với mình thì thấy vẫn cay. Hai cục xương này thì nhiều thịt lắm nha. Chí Quách tặng kèm mà chất lượng thế này. Giờ cùng mình ra ngắm chợ Phùng Hưng. Đây là ngôi chợ gần 100 năm tuổi. Chợ này còn gọi là chợ nhà giàu vì xưa kia nơi đây bán nhiều mặt hàng cao cấp, còn có tên là chợ thủ đô vì nằm gần rạp hát thủ đô cũ. Quang cảnh khu chợ khi nhìn từ một khu tập thể cũ của người Hoa. Khu chợ này mang đậm dấu ấn văn hóa cộng đồng người Hoa tại khu vực chợ lớn. Ngay gần đây cũng nằm trong khu vực chợ lớn người Hoa, chúng ta hãy đến với chợ Kim Biên. Chợ thì nổi tiếng bán các loại hóa chất công nghiệp và chất tẩy rửa. Dưới cái nắng oi bức của Sài Gòn, mình sẽ làm một cốc nước sâm uống cho mát. Mua gì em chỉ cho? Em đi mua hóa chất về đánh ghen ạ. Làm gì? Em mua axit về đánh ghen ạ. Axit đánh ghen hả? Vâng. Nào đường này chị Quyền cái. Đây là con phố Hải Thượng Lãn Ông tại quận 5, chính là phố đông y thuốc bắc sầm uất và lâu đời nhất của người Hoa tại Việt Nam. Nằm tại trung tâm chợ lớn, đây được công nhận là khu phố cổ nhất của thành phố nhờ bảo tồn được nhiều ngôi nhà cổ giao thoa giữa kiến trúc Pháp và Hoa. Tối đến thì hãy cùng mình đắm chìm trong không khí lung linh của phố đèn lồng Lương Nhữ Ngọc. Đây là con phố lâu đời tập trung người Hoa sinh sống và phát triển nghề sản xuất lồng đèn. Con phố này là địa điểm du lịch lý tưởng vào dịp Trung thu tại Sài Gòn. Đây là con phố chật ních người du lịch với hơn 100 hộ kinh doanh đa dạng các mặt hàng chơi Trung thu.
Giờ mình đi thăm chợ lớn mới hay còn gọi là chợ Bình Tây, được khởi công xây dựng vào năm 1928. Công trình này do thương nhân người Hoa là ông Quách Đàm bỏ tiền túi xây dựng trên nền đất rộng 25.000 mét. Khu vực thờ ở chính giữa chợ này là để thờ ông. Tiểu thương và người dân xem ông như thần tài của chợ, thường xuyên đến thắp nhang, dâng hoa quả và làm lễ cầu an để việc buôn bán được may mắn thuận lợi. Ngay từ khi ra đời, nhờ vị trí thuận lợi bên bờ kinh và mạng lưới buôn bán của người Hoa, chợ Bình Tây nhanh chóng trở thành trung tâm bán sỉ lớn nhất Nam Kỳ, kết nối giao thương với các tỉnh miền Tây, Campuchia, Lào và Thái Lan. Cho đến ngày nay, bà con người Hoa vẫn tập trung về chợ làm ăn mua bán, mà đa số là người Hoa sinh sống tại quận 5, quận 6, quận 11. Tiểu thương người Hoa hiện chiếm 25% số lượng hộ kinh doanh tại chợ Bình Tây. Chợ Bình Tây nằm ở quận 6, có sự cạnh tranh khá quyết liệt của các hệ thống siêu thị, trung tâm thương mại hiện đại trong những năm gần đây. Tuy nhiên, với lối kiến trúc cổ xưa của Trung Quốc và bề dày lịch sử lâu năm, nên chợ đã mở ra một hướng phát triển mới, đó là tiềm năng du lịch, tham quan, mua sắm. Giờ mình sẽ đi ăn hủ tiếu Nam Vang. Đây là một món ăn có nguồn gốc từ Phnom Penh, Campuchia, do cộng đồng người Hoa chủ yếu tại Triều Châu sinh sống tại đây tạo nên. Món ăn này là sự giao thoa văn hóa ẩm thực giữa Trung Hoa và Campuchia, sau đó được biến tấu hoàn thiện khi du nhập vào miền Nam Việt Nam. Tiếu này có tim, xong rồi có cả gan lợn, có tôm, có trứng nữa, cả thịt băm. Cái hủ tiếu Nam Vang này ấy, thì là nó khác gì so với các hủ tiếu khác ạ? Nó Nam Vang nó có tôm, tim, gan rồi Thịt băm kia, đúng rồi, còn cái kia nó chỉ có thịt heo, thịt sắt với là thịt giò heo này kia thôi. À, cháu hiểu rồi, cháu cảm ơn ạ. Nam Vang là nó có tôm, nó có hải sản nữa. Vâng. Nhắc đến người Hoa thì không thể nào không nhắc đến những hội quán. Hiện nay Sài Gòn có khoảng 30 hội quán lớn nhỏ của cộng đồng người Hoa. Mình vừa đi qua các hội quán Nhị Phủ, Sùng Chính, Tam Sơn. Nhưng mà để mà nói hội quán nổi tiếng nhất chính là Hà Chương, Tuệ Thành và Nghĩa An. Các hội quán này còn được biết đến với cái tên Chùa Bà Thiên Hậu, Chùa Ông. Các hội quán người Hoa ở Sài Gòn chợ lớn mang ý nghĩa là trung tâm sinh hoạt tín ngưỡng, văn hóa, xã hội và là chỗ dựa tinh thần quan trọng giúp cộng đồng các bang hội gắn kết, tương trợ lẫn nhau khi lập nghiệp xa quê. Ở đây có cả xin chữ viết thư pháp mang về nè. Đốt cái này là để làm gì ạ? Bộ áo của bà. À, đây là bộ quần áo ấy ạ? Ồ. Cái này trông như cái mũ ấy ạ, có đúng không?
Dưới thời Pháp thì Sài Gòn và Chợ Lớn là hai thành phố riêng biệt, mỗi nơi đều có chính quyền riêng, cho nên lúc đó chính quyền Pháp đã cho xây dựng một tòa hành chính gọi là xã Tây, tức là tòa đô chánh của thành phố Chợ Lớn. Chợ này thì nằm gần tòa nhà đó nên được gọi là chợ xã Tây. Mình phát hiện ra tiểu thương cân thịt ở đây họ dùng cân 2 đĩa. Đĩa cân thì được làm bằng đồng thau, một bên đĩa đặt thịt, một bên đĩa đặt quả cân. Giờ hãy đến hàng bánh hẹ Triều Châu thơm ngon này. Bánh có lớp vỏ mềm dẻo làm từ bột gạo và bột năng, bên trong thì đầy ắp nhân lá hẹ tươi trộn cùng tôm khô hoặc thịt bằm, thường được ăn cùng với nước mắm chua ngọt hoặc nước tương pha tỏi ớt. Giờ mình sẽ đến tiệm bánh Huỳnh Hoa nổi tiếng ở Sài Gòn mua mang về Hà Nội cho mẹ mình ăn. Một ổ bánh ở đây có thể nặng đến nửa cân và có tới hơn 10 loại thịt khác nhau. Giá ổ bánh mì mình mua là 75.000. Ơi. Chuyến bay về Hà Nội tối nay nằm đã luôn.